là Diệp Anh và đây là tập đầu tiên của series 17 Going on 27 của mình. Để mà nói qua về series thì đây sẽ là những thước phim mình ghi lại những cái khoảnh khắc mình thực hiện được những điều mình mong ước từ lâu, được ghi vào trong một cái bucket list lập ra từ năm 17 tuổi. Và mình aim là mình thực hiện được nhiều nhất có thể trong vòng 10 năm đó chính là từ 17 đến 27 tuổi. Và chỉ riêng trong tập này thôi, mình đã thực hiện được ít nhất là 3 điều ước. Và một trong 3 điều ước đấy mình nghĩ là không phải mình của năm 17 tuổi ước đâu, mà là mình của năm 7 tuổi ước cơ. Và stay tuned để xem 3 điều ước mà mình nhắc đến là gì nhá. Cuộc hành trình của mình bắt đầu với chuyến bay vào lúc 6 giờ sáng. Lúc mà mình đang siêu mệt tại vì mình đã phải ra sân bay từ 12 giờ lận cơ. Nhưng mà đổi lại được cái view bình minh như này mình thấy rất xứng đáng luôn đấy. Nắm lên gì để xúc động đấy. Điểm dừng chân đầu tiên mình tới khi đến Geneva đó chính là Jet d'eau de Geneva. Lúc này mình đang siêu choáng ngợp bởi sự hùng vĩ của nó dưới bầu trời xanh. Nhưng mà chỉ một lúc sau thôi nó biến mất hoàn toàn khỏi tầm mắt mình bởi những cái làn sương mù lẩn vẩn quanh đó. Nhưng rất may vì sương mù chỉ bay từ đoạn thác nước thôi. Còn khi mình quay lại dạo phố thì trời vẫn nắng rất là dịu. Khúc nắng lên thì nước xanh, cảnh đẹp nhìn mà chỉ muốn sống mãi ở đây thôi ấy. Hình như đây là triệu chứng khi đi Thụy Sĩ mà ai cũng dính thì phải. Sau khi dạo một vòng hồ thì mình có ghé qua chợ Giáng sinh của Geneva để xem có món gì đáng để thử không. Và thứ đầu tiên thu hút được chị em mình chính là những cây xúc xích nóng vừa được ra lò. Và món thứ hai lúc nào cũng thấy góp mặt trong các chợ Giáng sinh đó chính là churros. Nhìn khỏi nghi ngút thế thôi chứ chỉ vừa cầm tay 2 phút là hơi ấm đã bay đi phân nửa rồi ấy. Luôn. Ngày đầu tiên của mình thì chỉ thế thôi tại vì mình đã dùng hết sức cho chuyến bay sáng nay rồi. Cho nên hẹn mọi người ở ngày thứ hai nhé. Dạo chơi vào mùa đông thì không thể nào mà thiếu được chợ Giáng sinh rồi. Vậy nên hôm nay để mình dẫn mọi người đi chợ Giáng sinh ở Montreux với mình nhá. Có thể mọi người thấy đường lúc này đang siêu vắng nhưng mà đặt chân vào chợ Giáng sinh Montreux thôi là nhìn đâu cũng thấy người mọi người ạ. Chợ Giáng sinh ở đây lúc nào cũng được ghi nhận rất đông bởi lẽ nó thu hút cả người lớn lẫn trẻ nhỏ. Và chính tại nơi đây đã giúp mình thực hiện được điều ước của mình năm 7 tuổi. Đố mọi người đoán được điều ước đó là gì đấy? Trước khi thực hiện điều ước thì mình sẽ bon chen đi lấp đầy cái bụng đói của mình đã. Và trong mùa đông lạnh giá như thế này thì món mà mình nghĩ ngay đến đầu tiên đó chính là hạt dẻ nướng. Ok, mời cả nhà mình taste test hạt dẻ nướng. Nó siêu ngon dã man luôn đấy mọi người ạ. Nó kiểu béo béo bùi bùi thơm phức. Giờ ngồi edit lại mà chỉ muốn bách nguyên cái gian hàng của anh ấy về nướng hạt dẻ cho mình thôi. Mọi người nhìn mặt mình là hiểu nó ngon như thế nào ấy nhá. Mình kiểu siêu kén ăn ấy. Đây là gian để các loại hạt ấy nhưng mà cũng không có ấn tượng gì lắm đối với mình. Rất giống kẹo lạc. Cuối cùng cũng đến với món ăn được mệnh danh là ngôi sao của ngày hôm nay. Đố mọi người biết mình đang đợi món gì? Bật mí cho mọi người là món này rất viral trên TikTok nha. Đang đợi ăn bánh mì. Đây chính xác là món bánh mì baguette được lấp đầy phô mai fondue ở bên trong nó. Với không gian bếp mở như này mình có thể thấy được một cô ngoáy phô mai liên tục bên cạnh. Một cô thì rót cái phô mai đó vào trong một ổ baguette được nướng nóng giòn. Lúc đấy mình không thể nghĩ được cái gì khác ngoài việc mình phải thử nó ngay lập tức. Những cái món mà trước giờ mình chỉ thấy trên For You page của mình thôi thì bây giờ nó đã xuất hiện ngay trước mắt mình. Cho nên tội gì mà mình không thử. Siêu, nhìn ra đây. Rồi. Rồi, ăn đi nào em. Em sợ nó phòi á. Chị ơi quay gần đấy. Khúc này mình đang trên đường đi tới nơi mà sẽ thực hiện điều ước của mình năm 7 tuổi. Và lúc này là đỉnh điểm của đông luôn mọi người ạ. Bởi lẽ không phải chỉ có một mình muốn thực hiện ước mơ từ hồi bé xíu này mà mình nghĩ là ai ở đây cũng đã từng có một lần mơ ước giống mình như vậy. Mọi người đã đoán được đó là gì chưa?
giờ mình luôn nghĩ việc gặp được ông già Noel một lần trong đời là điều gì đó rất là viển vông, không thể nào mà thực hiện được. Nhưng mà giờ đây mình đã được chứng kiến ông bay qua ngay trước mắt mình. Tự nhiên thấy không phải mình của năm 17 tuổi đang đứng ở đó nữa, mà là mình của năm 7 tuổi đang phấn khích nhìn ông vẫy tay lại. Và cuộc gặp gỡ với ông già Noel đã chính thức khép lại ngày thứ 2 của mình. Mọi người hãy chuẩn bị tinh thần để cùng mình lạc vào chuyện cổ tích vào ngày hôm nay nhé. Nơi mà mình có thể tự tin nói rằng đẹp như chuyện cổ tích không đâu khác đó chính là thị trấn Chamonix, một thị trấn xinh đẹp dưới chân đỉnh Mont Blanc quanh năm tuyết phủ, nằm giữa biên giới ba nước Thụy Sĩ, Pháp và Ý. Để có thể ngắm nhìn toàn bộ thị trấn xinh đẹp này từ trên cao, mình đã mua một lượt trượt Alpine Coaster để không chỉ có được chiếc view toàn cảnh mà còn được trải nghiệm trượt xuyên qua cảnh quan thiên nhiên núi rừng tuyệt đẹp nơi đây. Đau lưng. Đoạn này là mình đã lên tới đỉnh núi rồi. Mọi người thử nghe tiếng mình xem là có vui thật hay không nhé. Rồi nhanh quá không? Không, vừa. Thích cái gì kìa. Nó vừa chụp ảnh chứ. Và bây giờ để mình cho các bạn xem tại sao trải nghiệm này là đáng, rất đáng để thử nhé. Siêu đã. Phong cảnh để mà nói ở đây thì nó quá đẹp đi. Mọi người mà gặp mình ở trong Chamonix là lúc nào mọi người cũng thấy mình đang trong tình trạng mồm đang há ra, tại vì tới bây giờ mình vẫn chưa hết choáng ngợp bởi cái độ đẹp của nó. Nơi đây cho dù mình đi góc nào cũng thấy những cái dãy núi tuyết trùng điệp đứng sừng sững vây quanh làng, cùng với những ngôi nhà mang thiết kế cổ điển. Ôi, phải nói thật lúc đấy mình tưởng bản thân đã đi lạc vào trong quảng trường phim Frozen rồi ấy. Mắt mình lúc đấy cứ đảo liên tục, chỉ muốn gói gọn tất cả những cảnh đẹp này vào tầm mắt đem về ngắm suốt mà thôi ấy. Có hơi ngược đời chút nhưng mà đây chính là chiếc bánh croissant đầu tiên mình ăn tại Pháp. Không phải là ở Paris mà là ở Chamonix mọi người ạ. Nó chỉ đơn giản là một chiếc bánh croissant bình thường thôi, nhưng mà với cái view này mình chấm 100 trên 10 điểm. Thật sự là không có từ nào có thể diễn tả được độ ngon của nó. Sau khi đánh cháy no nê thì xin mời cả nhà mình cùng theo chân mình lên chuyến tàu răng cưa đỏ để cùng nhau có thể đi vào thế giới băng tuyết cổ tích nhá. Chuyến tàu đưa mình lên tới xứ sở băng tuyết cổ tích đi mất khoảng hơn 20 phút. Và trong 20 phút đó mình đã không thể rời mắt được khỏi những dãy núi tuyết trùng điệp dần dần chuyển màu theo thời gian di chuyển. Chúng chuyển từ xanh của cây sang trắng của những lớp tuyết phủ. Lúc đó trong đầu mình chỉ có duy nhất một suy nghĩ là cuối cùng mình cũng đã có cơ hội để cho bản thân nhỏ bé lại, thả mình vào thế giới rộng lớn ngoài kia.
Và sau hơn 20 phút mình đã được đưa đến nơi mà mình đã mong ước hàng bao lâu nay. Đó chính là đỉnh núi Mont Blanc. Lúc này mình chả quan tâm gì nữa ngoài việc đứng và chiêm ngưỡng nó bằng chính đôi mắt của mình. Lên trên đỉnh núi thì đương nhiên gió tốc rất mạnh. Lúc này thì ngoại hình cũng chả quan trọng gì với mình nữa, vì mình chỉ muốn là có thể ghi lại khoảnh khắc mình đứng tại nơi này nhiều nhất có thể thôi. Mọi người sẽ không thể nào mà đoán được chỉ với một góc như này mình quay hết bao nhiêu suộc đâu. Tại vì mình thấy có quay bao nhiêu thì cũng không thể nào mà diễn tả lại được cái vẻ đẹp mà mình thấy bằng chính mắt thường của mình. Trông rất chuyên nghiệp. Và mình nghĩ đây chính là điều ước dễ thực hiện nhất trong cả chuyến đi lần này của mình. Đó chính là được chạm thử vào tuyết. Đây là lần đầu tiên mình được chạm vào tuyết nên mình siêu phấn khích mọi người ạ. Cho dù có cầm tuyết bỏng lạnh cả tay nhưng mà mình vẫn cầm mình chơi thêm được một lúc nữa cơ. Về bỏng lạnh hết. Trời ơi. Hôm mình đi có cái ice skip nó bị đóng cửa mất rồi do thời tiết, cho nên là mình cũng không có gì nhiều để chơi lắm. Nên dạo một vòng ở quanh đỉnh núi là mình đã phải xuống núi để chơi tiếp ở dưới thị trấn rồi. Đến với bữa xế của mình lại bốc vào thêm một cái bánh nữa. Cái bánh này mình mua cùng lúc với cái croissant ấy, cho nên bây giờ nó bị nguội ngắt rồi. Nhưng mà với cái view này nhá, mình vẫn chấm 100 trên 10 điểm. Không có điểm nào để chê luôn ấy. Cuối cùng cũng đã thấy. Đây cũng chính là một trong những điều mình mong chờ nhất ngày hôm nay. Đó chính là chợ Giáng sinh dưới chân núi phủ đầy tuyết trắng. Và dạo quanh chợ Giáng sinh cũng chính là hoạt động cuối cùng của mình tại nơi đây. Cảm ơn mọi người đã đón xem vlog của mình. Hẹn mọi người vlog sau nha.